Mèo Ben và cây đậu thần. Một buổi sáng đẹp trời, mèo Ben thức dậy với một sự háo hức kỳ lạ. Cậu đã mơ thấy mình leo lên một cây đậu khổng lồ, vươn tận trời cao. Trong giấc mơ đó, Ben tìm thấy rất nhiều điều kỳ diệu và hấp dẫn. Nhưng điều thú vị nhất là khi Ben bước ra khỏi nhà, cậu thấy một ông cụ bán hạt giống đang đứng trước cửa nhà mình. Ông cụ nhìn Ben và mỉm cười. Chào cháu có muốn một hạt giống đặc biệt không? Nó không phải hạt giống bình thường đâu. Nếu cháu trồng nó, cháu sẽ khám phá ra những điều kỳ diệu. Ben tò mò. Ông ơi, hạt giống này có gì đặc biệt ạ? Cháu chỉ có vài đồng lẻ thôi, không đủ mua hạt giống quý giá đâu. Ông cụ gật đầu. Cháu không cần nhiều tiền, hạt giống này không mua được bằng tiền. Nó chỉ dành cho những người dũng cảm và biết ước mơ lớn. Cháu có muốn thử không? Không thể cưỡng lại sự tò mò, Ben nhận hạt giống từ ông cụ. Cậu vội vàng về nhà, đào một cái lỗ nhỏ trong vườn và trồng hạt giống. Ben tưới nước và chỉ qua một đêm cây đậu đã vươn cao đến mức Ben không thể thấy ngọn. Kit, bạn thân của Ben, vừa đến chơi liền trố mắt ngạc nhiên. Ben, cái cây gì mà cao khủng khiếp thế này? Cậu có định leo lên đó không? Ben mỉm cười. Dĩ nhiên là có, tớ không thể bỏ lỡ cơ hội khám phá được. Có thể ở trên đó có những điều kỳ diệu. Dù Kit lo lắng, nhưng nó quá cao. Cậu chắc mình có thể leo lên được không? Ben tự tin. Tớ chắc chắn, tớ sẽ lên trên và tìm hiểu. Cậu có thể chờ tớ dưới này. Tớ sẽ kể lại mọi thứ khi tớ quay về. Ben bắt đầu leo lên cây đậu khổng lồ. Càng leo cao, khung cảnh dưới mặt đất càng trở nên nhỏ bé. Sau một khoảng thời gian dài, cuối cùng cậu cũng lên đến đỉnh và trước mặt Ben là một thế giới hoàn toàn khác. Đó là một vương quốc lơ lửng trên mây với những lâu đài vàng lấp lánh. Khi Ben bước vào lâu đài lớn nhất, cậu thấy mọi thứ trong lâu đài đều khổng lồ. Những chiếc bàn, ghế và đặc biệt là những đồng tiền vàng chất đống ở góc phòng. Ben cảm thấy như mình đang sống trong một giấc mơ. Nhưng không lâu sau, Ben nghe thấy tiếng bước chân nặng nề từ đằng xa. Một gã khổng lồ xuất hiện, giọng nói vang dội. Ai dám bước vào lâu đài của ta? Ta sẽ bắt ngươi ngay. Ben hoảng sợ, nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh. Cậu nhìn quanh và thấy một cây đàn nhỏ và một con ngỗng đang đẻ ra những quả trứng vàng. Ben quyết định lấy cây đàn và con ngỗng, tin rằng chúng sẽ giúp gia đình cậu thoát khỏi cảnh khó khăn. Nhưng Ben phải hành động thật nhanh trước khi gã khổng lồ kịp phát hiện ra cậu. Khi gã khổng lồ chuẩn bị đuổi theo, Ben nhanh chóng leo xuống cây đậu với cây đàn và con ngỗng. Kid ở dưới đang lo lắng chờ đợi. Khi thấy Ben, cậu hét lên. Ben, nhanh lên. Cây đậu đang rung chuyển, có vẻ như gã khổng lồ sắp đuổi theo cậu. Ben vừa xuống tới mặt đất, cậu liền vớ lấy một cái rìu và chặt gốc cây đậu. Khi cây đậu đổ xuống, gã khổng lồ cũng biến mất theo làn mây, không thể theo Ben xuống đất. Kid thở phào. Ôi trời, cậu đã làm được. Cậu đã mang về cây đàn và con ngỗng từ vương quốc trên mây sao? Ben cười, ôm cây đàn và con ngỗng. Đúng vậy, bây giờ chúng ta không chỉ thoát khỏi cảnh khó khăn mà còn có cả một cây đàn thần kỳ. Tớ sẽ dùng nó để tạo ra những bản nhạc tuyệt vời. Con ngỗng cũng cất tiếng kêu và đẻ ra một quả trứng vàng ngay lúc đó. Ben nhìn quả trứng vàng và nói, tớ nghĩ cuộc phiêu lưu này đã dạy tớ rằng không có điều gì là không thể, miễn là mình đủ dũng cảm để mơ ước và hành động. Kid gật đầu, mỉm cười. Cậu thật là dũng cảm, Ben. Từ giờ, tớ sẽ tin rằng mọi giấc mơ đều có thể thành hiện thực nếu chúng ta không ngừng cố gắng. Kết thúc câu chuyện. Ben và Kid nhận ra rằng điều quan trọng nhất không phải là những báu vật mà Ben mang về, mà là lòng dũng cảm và niềm tin vào những giấc mơ lớn lao.